Hey, xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với channel của Hashgame. Trong video clip ngày hôm nay, chúng ta sẽ cùng nói qua một chút về chiến thuật chỉ huy. Đây là một trong số những tính năng mới được áp dụng ở bản đồ Moscow hiện tại. Ok. Rồi, với những người chơi nào đã tham gia vào chiến trường Moscow mùa này thì chúng ta sẽ có thêm được một cái tính năng mới, đó là tính năng chiến thuật chỉ huy. Các bạn được sử dụng miễn phí những thẻ bài ở dạng 5 sao của tính năng này để chúng ta có thêm trải nghiệm, và thông qua đó thì nhà phát hành có thể thêm căn cứ để thay đổi và chỉnh sửa các cái tính năng này làm sao cho nó phù hợp khi mà nó được triển khai ở trên thực tế. Ok. Rồi thì khi mà chúng ta sử dụng cái tính năng này, nhà phát hành có một phần giới thiệu qua về các bước và các cách sử dụng khi chúng ta có nó. Thì ở đây thì nhà phát hành cho chúng ta sử dụng những cái thẻ tín 5 sao. Còn khi phát hành chính thức thì tất cả những người chơi sẽ phải đi tìm kiếm các thẻ này từ đầu, chứ không có được nhận miễn phí như thế này. Và ở đây chúng ta có một cái nút ở góc cạnh bên phải này. Các bạn kích vào đây thì sẽ có được 5 cái ô để các bạn triển khai các cái chiến thuật chỉ huy. Và có một cái hình bánh răng để chúng ta có thể thay đổi được cái này. Thì trong này chúng ta sẽ có thể mở thêm được các khe cắm các cái phần chiến thuật chỉ huy này. Thì nhiệm vụ của các bạn chỉ cần tốn vàng thôi, và chúng ta bấm vào đây là mở khóa này, 5 ô này. Và 5 cái ô này thì các bạn triển khai cái gì cũng được, bởi vì bản thân những thứ này nó không cộng trực tiếp vào các đơn vị của các bạn đang triển khai, hoặc không cộng trực tiếp vào cái căn cứ của các bạn. Các thẻ này sẽ chỉ có hiệu quả khi các bạn sử dụng nó ở bên ngoài khi chúng ta tham gia chiến đấu. Nó không giống tất cả các buff, cho nên là nhiều người cứ cảm thấy là bối rối, không biết mình nên sử dụng cái gì và không biết mình phải sử dụng như thế nào. Thì cái này chúng ta rất đơn giản thôi, và các bạn cứ mở cho mình 3 cái set để chúng ta có thể nhiều khe cắm, nhiều khe sử dụng cái thẻ này hơn nhé. Đấy, thì mỗi một khe chúng ta sẽ triển khai được một cái thẻ bài này. Thì các bạn cứ chọn bình thường thôi, bởi vì sao? Bởi vì chúng ta vẫn có một cái nút đổi các thẻ này cơ mà. Đó, cho nên là chúng ta cứ chọn những cái thẻ nào làm sao nó phù hợp và nó thuận tiện với các cái thao tác của các bạn là ok. Chứ còn thì chúng ta cũng không cần quá quan tâm xem là các 5 cái thẻ này nó đi kèm với nhau như thế nào, hay là nó cộng vào cái account của bạn như là cái này nó không phải như vậy nhá. Và chúng ta chỉ cần quan tâm là khi mình triển khai như này ra và mình dắt một cái đơn vị ra ngoài đường, đấy, thì nó sẽ hiển thị và chúng ta sẽ sử dụng cái này như thế nào. Đấy, ví dụ như trong trường hợp này, đấy, mình sử dụng một đơn vị xe tăng hạng nhẹ thì nó sẽ có các cái thẻ này nó phát sáng lên. Đấy, các bạn có thể chuyển đổi. Đó. Thế thì cứ mỗi lần mà mình cần sử dụng cái thẻ nào đó thì nó sẽ chuyển vào cái giao diện để các bạn có thể sử dụng. Thì cái này mỗi một thẻ nó sẽ có một cái tính năng khác nhau, và nhiệm vụ của bạn là có thể chúng ta sẽ cần bỏ một vài phút ra để đọc xem các cái thẻ này nó có chức năng gì. Đấy, chúng ta cũng có thể tham khảo nó bằng cách là kích vào cái nút này, nó sẽ hiện ra tất cả những cái thẻ mà các bạn đang có. Đấy, trong này thì nó sẽ chia ra làm 5 cái loại khác nhau, ví dụ loại tấn công này, loại phòng thủ này, loại tăng cường này, và loại giảm búp, debuff của đối phương, và loại đặc biệt. Thì ví dụ như là cái loại tấn công này, thì khi chúng ta sử dụng cái thẻ này thì nó sẽ bắn một loạt đạn, 3 loạt đạn trong vòng 9 giây vào một cái ô ở trên bản đồ mà chúng ta xác định trước, và mỗi một loạt đạn nó sẽ gây ra cái hệ số sát thương là 4400. Rồi cái thẻ này chẳng hạn là nó cũng bắn ra một loạt đạn trong tầm bắn là 3 ô, nhưng mà nó sẽ gắn trực tiếp vào cái đơn vị mà bạn chọn. Với hệ số sát thương là 9700. Rồi cái thẻ này là bắn vào một mục tiêu ở trên bản đồ mà các bạn chọn, nhưng mà nó lại dựa trên phần trăm hệ số HP của mục tiêu. Tương tự như vậy thì những cái thẻ liên quan đến phòng thủ này, thì cái thẻ này là gì? Tăng lính khi mà các bạn bị chết một lửa quân đội chẳng hạn, hoặc là thấp hơn, các bạn có thể hồi lại được cái lượng lính mà các bạn có thể chiến đấu. Ví dụ như là xe tăng hạng nhẹ của mình nó đang có 34 lính,
thì khi các bạn sử dụng cái thẻ đó, lúc này nó còn có khoảng độ 20 lính thôi. Đấy, thì sau này các bạn sử dụng cái thẻ đó nó sẽ tăng lên, hồi lên 40% thêm cho các bạn nhé. Đấy, rồi là cái thẻ này thì tăng cường khiên cho một đơn vị lục quân mà bạn chọn trong vòng 2 phút với cái hệ số khiên là 10.000. Rồi cái thẻ này là khiến cho một đơn vị bất tử khỏi các lượng sát thương mà do đối phương sử dụng cái phần chiến thuật này tác động vào. Đấy, chứ không phải là từ các đòn đánh thường hoặc đòn đánh sĩ quan nhé, nó vẫn bị gây ra sát thương như bình thường. Đấy, chỉ có cái là nếu như mà đối phương người ta sử dụng 3 cái thẻ này để tấn công vào đơn vị của bạn, trong khi đó thì bạn sử dụng cái thẻ này để khắc chế lại cái phần chiến thuật chỉ huy đó thôi. Okay. Đấy, tương tự như vậy thì ở đây chúng ta sẽ có phần tăng cường sát thương cho các đơn vị quân đồn trú này, tăng cường sát thương cho đơn vị lính của chúng ta này, rồi tăng cường kháng cho tường thành lên 20% nữa, hoặc là tăng cường kháng cho đơn vị quân đội của bạn thêm 18% nữa. Ok. Rồi, thế thì ở đây nó có một cái ràng buộc là chúng ta chỉ có thể sử dụng được cái chiến thuật chỉ huy này khi mà chúng ta có được lượng điểm tập trung, thì tối đa của chúng ta sẽ có là 150 điểm, và mỗi lần chúng ta sử dụng là chúng ta sẽ tốn 100 điểm. Tuy nhiên là nếu như các bạn online thường xuyên thì cái khả năng hồi phục này rất là nhanh. Mình tính toán khoảng độ cứ 10 phút là các bạn sẽ có thể sử dụng được một thẻ khác nhau. Vấn đề ở đây là khi chúng ta sử dụng thẻ này thì nó sẽ có thời gian cooldown, thời gian mà chúng ta sẽ phải đợi. Đó, đều là 2 giờ cooldown. Tức là chúng ta sẽ không thể sử dụng đó liên tục được. Mặc dù là cái phần điểm tập trung này nó hoàn toàn đầy, nhưng mà chúng ta cần phải đợi nó hồi phục thì chúng ta mới dùng được. Ở đây mình lấy ví dụ là thử sử dụng một cái kỹ thuật tấn công để minh họa cho các bạn. Ví dụ như cái này. Đấy, thì khi chúng ta chọn vào thì nó sẽ chuyển sang cái giao diện màn hình như thế này, và nhiệm vụ của các bạn là lựa chọn vào một ô đất ở trên bản đồ nằm trong tầm bắn của cái đơn vị mà bạn đang chọn là 5 ô. Bạn chọn ô nào cũng được. Thì có cái nhược điểm của cái thẻ bài này là nó chỉ tấn công vào đúng cái vị trí mà bạn chọn này thôi. Cho nên là nếu như mà kẻ địch đứng đúng vào vị trí này thì nó sẽ dính sát thương. Còn nếu mà kẻ địch chạy sang vị trí khác là dường như cái thẻ này nó sẽ không thể gây ra bất kỳ các sát thương nào cả. Còn cái thẻ này thì nó lại có thể tầm bắn bé hơn. Đó. Ok. Rồi thẻ này thì tăng cường kháng sát thương cho căn cứ của các bạn, vân vân nhá. Còn có một số loại thẻ thì bắt buộc là các bạn sẽ phải đứng gần căn cứ của mình thì mới có tác dụng. Ví dụ những cái thẻ cắm cờ này chẳng hạn. Cắm cờ này thì nó sẽ chỉ tác động trong cái phần vùng này thôi. Còn nếu như các bạn kéo ra ngoài, như mình ở đây mình không thể kéo ra ngoài nữa, bởi vì nó tính từ căn cứ của bạn chạy ra. Thì chúng ta chỉ có thể triển khai xung quanh này. Thì cái thẻ này nó có tác dụng là gì? Tăng cường hỏa lực cho tất cả các đơn vị lục quân ở bên dưới lên 15% trong 2 phút nữa. Ngoài ra thì chúng ta cũng có thẻ là tăng cường kháng, vân vân. Thì cái này nó cũng rất là hay. Mình đánh giá là cái phần chiến thuật chỉ huy này nó làm gia tăng cái tính bất ngờ của cuộc chiến, và nó sẽ thể hiện được kỹ năng nhiều hơn trong một cuộc chiến. Khi mà mỗi người chơi chúng ta có thể sử dụng được kỹ năng này thành thục thì nó cũng đem lại một số cái lợi thế nhất định khi đứng trước các đơn vị khỏe của boss, của các con cá voi. Ví dụ như mình đây, mình có thể thử lên cái con hắc quả này chẳng hạn. Đấy, chọn này. Có một cái nhược điểm của các cái phần triển khai này mình đánh giá là nó chưa được mượt mà và dễ dùng đối với những người chơi. Chẳng hạn như đối với những người chơi mà cầm rally thì chúng ta không thể nào mà điều khiển dễ dàng được các cái đơn vị này mà lại vừa điều khiển vừa bấm này được. Bởi vì trong một cuộc combat nó hỗn loạn thì cái việc mà chúng ta chọn được đúng cái vị trí, cái điểm đánh dấu mà có thể khai hỏa được cái thẻ này nó rất là khó. Đấy. Như ở đây thì mình demo cho các bạn là mình sử dụng một đơn vị quân đội thôi, còn đấy là đang ở trong thời gian là free time. Chứ còn nếu như các bạn tham gia vào combat thì thực sự là khá là khó khi mà chúng ta vừa kích và vừa chọn và lại vừa đánh nhau nữa, khá là khó. Đó. Đấy, ví dụ như này. Đó là mình vừa sử dụng một cuộc gọi không kích từ trên không. Đấy, bắn vào đơn vị hắc quả thì kể cả đơn vị đó chết thì cái cuộc không kích này nó vẫn tiến hành như bình thường. Ở cái giai đoạn mà đang chạy thử nghiệm này thì nó sẽ cho các bạn miễn phí 5 sao. Còn sau này thì các bạn sẽ có một cái công trình và có một cái loại thẻ. Cái thẻ đó các bạn sẽ mua được ở trong shop VIP. Mỗi tuần các bạn sẽ mua được 5 cái thẻ đó, và chúng ta sẽ có một cái công trình
nó giống như cái công trình mở thẻ này, nó nằm ở đây. Thì chúng ta vào trong công trình đó, chúng ta mở ra, nó cũng mở giống như bình thường này thôi. Đấy, và các bạn sẽ có ngẫu nhiên nhận được các thẻ đó ở dạng đầy đủ hoặc là các mảnh của thẻ đấy. Các mảnh thì chúng ta sẽ cần phải có 10 mảnh thì để mới ghép được thành một mảnh hoàn chỉnh. Và một cái điểm nữa mà mình thấy khá là hay là trong trường hợp mà sau này các bạn có đầy đủ những cái thẻ mà dạng 5 sao này rồi thì cái công trình đó nó cũng có một cái cơ chế để cho các bạn phân rã được những cái thẻ đó sang dạng điểm, và chúng ta lại dùng điểm đó để đổi sang các vật phẩm khác. Mình thấy cũng khá là hợp lý. Ok. Rồi có cái là nếu như mà được triển khai đại trà thì mình nghĩ là bên phía nhà phát hành cần phải thay đổi thêm một số các cái thao tác để nó có thể dễ dàng hơn đối với những người chơi khác khi mà chúng ta vừa cầm rally và chúng ta lại vừa sử dụng được cái chiến thuật chỉ huy này một cách nó thành thục và một cách nó mượt mà. Đấy, okay. Rồi, đấy là một vài cái hướng dẫn dành cho các bạn liên quan đến phần chiến thuật chỉ huy. Ở đây là bản beta thôi, sau này nó sẽ ra được cái phần chính thức thì mình sẽ có một cái video clip từ hướng dẫn cụ thể từ đầu, từ cách làm thế nào để có thể sở hữu được những thẻ này, cách lựa chọn những thẻ nào để nâng cấp và cách sử dụng chúng ra làm sao đối với từng loại thẻ để chúng ta có thể thành thục nó hơn và dễ dàng triển khai nó ở trên chiến trường hơn nhé. Rồi, còn bây giờ video clip của mình xin phép được tạm dừng tại đây. Hẹn gặp lại anh em ở trong các video clip lần sau. Goodbye.